Nhân vật chính của bộ phim là Zara, một cô gái trẻ vừa hoàn thành kỳ thi tốt nghiệp đại học. Để đánh dấu cột mốc này, cô cùng nhóm bạn đã lên kế hoạch cho một chuyến du lịch nghỉ dưỡng vài ngày. Thế nhưng thời gian gần đây thời tiết thường xuyên có bão. Mẹ Zara khuyên cô nên ở nhà và tạm gác chuyến đi, bởi ra biển vào lúc này sẽ rất nguy hiểm. Mặc dù vậy cô gái hoàn toàn không quan tâm. Sáng hôm sau bà mẹ bước vào phòng kiểm tra, Zara vẫn giả vờ nằm ngủ trên giường. Tuy nhiên ngay khi bà ấy vừa đi khỏi, cô gái liền bật dậy và trốn ra cửa sổ, nơi cậu bạn thân Noah đã đứng chờ sẵn. 5 người sau đó đã có mặt trên chiếc du thuyền, cùng nhau vui vẻ tận hưởng cảm giác lênh đênh trên biển. Ngoài Zara và Noah, thì 3 người còn lại trong nhóm là cậu thanh niên tóc dài tên Pandu, cùng 2 cô gái là Lathi và Nikki. Bọn họ là bạn thân suốt 4 năm đại học, và đây có thể là chuyến đi cuối cùng mà cả nhóm tập họp đông đủ như vậy. Trong lúc mọi người đang vui vẻ, Zara kiểm tra điện thoại thì phát hiện rất nhiều cuộc gọi nhỡ từ mẹ. Mặc dù vậy cô vẫn giả vờ như không có chuyện gì to tát. Đúng lúc đó chuông báo động trên con tàu bất ngờ vang lên. Chỉ vài giây sau, một hòn đảo lạ từ trong màn sương dần hiện ra ngay trước mắt. Không còn lựa chọn nào khác, con tàu buộc phải cập bến vào hòn đảo. Trong lúc cả nhóm còn đang hoang mang, thuyền trưởng bước tới giải thích rằng con tàu đã mắc cạn ở vùng nước nông và chỉ có thể rời đi khi thủy triều dâng lên. Noah lập tức bảo mọi người kiểm tra sóng điện thoại, nhưng nơi đây hoàn toàn không có bất kỳ tín hiệu nào. Nikki tức giận than phiền vì đã lỡ chuyến nghỉ dưỡng, trong khi Zara thì khuyên cô gái nên giữ bình tĩnh. Trong lúc ông thuyền trưởng đang sửa chữa con tàu, cả nhóm chia nhau ra xung quanh để tìm sóng điện thoại. Khi đang đi dọc bờ biển, Noah và Zara phát hiện một chiếc thuyền bỏ hoang. Bên trong chứa xác những con cá bị chém một cách dã man. Noah cho rằng có thể là thuyền của một ngư dân nào đó, nhưng Zara bác bỏ vì chẳng ai lại vứt hết số cá mình vừa bắt được ở lại đây. Một lát sau, cả nhóm lại tìm thấy một chiếc thuyền khác với dòng chữ SOS được sơn trên mạn thuyền. Ở gần đó còn có một chiếc giày phụ nữ dính đầy máu. Trong lúc cả đám đang hoang mang không biết chuyện gì đã xảy ra tại đây, bất ngờ trong rừng vang lên tiếng kêu la của một đứa trẻ. Mặc cho Nikki ra sức ngăn cản, Noah vẫn tin rằng có người sống sót và muốn vào đó tìm kiếm. Zara thấy vậy cũng quyết định đi theo cậu thanh niên. Cả hai sau đó băng qua những lùm cây rậm rạp, không biết rằng mình vừa đi ngang một cánh tay người đã bị chặt đứt. Trời dần tối, hai người bọn họ vẫn tiếp tục lần theo tiếng khóc trong khu rừng. Sau một lúc tìm kiếm mà không có kết quả, Zara đề nghị cả hai nên quay lại bãi biển. Thế nhưng ngay khi chuẩn bị rời đi, bất ngờ có thứ gì đó lướt qua ngay sau lưng, kèm theo tiếng khóc của một đứa bé gái. Noah liền chạy theo âm thanh, phát hiện một khu vui chơi bỏ hoang nằm sâu trong rừng. Vừa lúc đó tiếng động lại phát ra ở bụi cây đằng sau, khiến Noah tức tối liền một mình bước thẳng về hướng đó kiểm tra. Bỗng Zara chợt cảm thấy có ai đó vừa lướt ngang sau lưng, quay sang thì phát hiện một bóng người đằng sau gốc cây. Tưởng rằng đã tìm thấy ai đó sống sót, nhưng khi đến gần thì kinh hãi khi thấy một cái xác chết khô. Zara hét lớn khiến 3 người ở ngoài bãi biển nghe thấy. Pandu bảo 2 cô bạn ở lại đó canh chừng, còn cậu ta thì một mình tiến vào rừng để cứu Zara. Về phía Noah, khi nghe tiếng hét cũng liền quay lại chỗ cô gái. Nhìn thấy cái xác khiến bọn họ vô cùng sợ hãi, quyết định rời khỏi nơi này ngay lập tức. Thế nhưng trên đường đi, Noah bất ngờ đụng phải một cái xác khác. Lúc này họ mới phát hiện xung quanh có hàng chục thi thể nằm ngổn ngang. Cả hai kinh hãi lập tức bỏ chạy. Nhưng được một lúc, Zara bàng hoàng nhận ra bọn họ đã quay lại đúng nơi xuất phát. Trong lúc đang hoang mang, Pandu bỗng xuất hiện giúp cả hai phần nào yên tâm hơn. Noah vội kể cho cậu ta về những cái xác nằm rải rác trong rừng, nghi ngờ nơi này từng xảy ra một vụ án mạng kinh hoàng nào đó. Pandu cố trấn an và yêu cầu bọn họ nên quay về bãi biển. Cậu ta sau đó dùng một chiếc khăn buộc lên thân cây nhằm đánh dấu rằng bọn họ đã đi qua nơi này. Đi thêm một đoạn, trước mắt 3 người hiện ra vô số bộ xương nằm la liệt khắp nơi. Dù vô cùng sợ hãi, cả ba vẫn tiếp tục lần mò tìm đường ra khỏi đó. Trong lúc Noah và Zara vừa đi vừa nói chuyện, Pandu vô tình rẽ sang một hướng khác mà không ai để ý. Đến khi nhìn lại thì cậu thanh niên đã biến đâu mất dạng. Về phía Pandu, khi nhận ra sự việc bèn quay lại tìm 2 người bạn của mình. Thế nhưng bằng một cách nào đó, bọn họ dù ở gần nhau nhưng hoàn toàn không thể nhìn thấy đối phương. Trong lúc tìm kiếm, Noah và Zara phát hiện một tấm biển báo cũ kỹ với dòng chữ Bệnh viện tâm thần trên đảo. Cùng lúc đó ngoài bờ biển, ông thuyền trưởng vẫn liên tục phát tín hiệu cầu cứu qua bộ đàm, cho biết cả nhóm đang mắc kẹt trên một hòn đảo kỳ lạ, thậm chí vị trí của nó còn không tồn tại trên hệ thống GPS. Lúc này bỗng động cơ của chiếc tàu tự khởi động. Ông thuyền trưởng nghe thấy lập tức chạy tới kiểm tra, nhưng khi vừa đến nơi thì động cơ lại im bặt. Lúc này ông ta bỗng phát hiện một sợi xích lớn đang quấn chặt vào cánh quạt phía dưới, bèn trèo đến định gỡ nó ra. Thế nhưng đúng lúc đó động cơ bất ngờ nổ máy, cuốn người đàn ông thẳng vào cánh quạt đang quay và nghiền nát ông ta từng mảnh, ngay trước mặt 2 cô bạn Nikki và Lathi. Bọn họ chưa kịp hoàn hồn thì Nikki bỗng nghe thấy một âm thanh kỳ lạ. Cô từ từ ngẩng đầu lên thì kinh hãi khi thấy một thứ gì đó đang đứng trên nóc con tàu, liền lập tức lôi Lathi chạy vào trong rừng. Về phía Zara và Noah lúc này đã tìm thấy một tòa nhà bỏ hoang từng là bệnh viện tâm thần ngay giữa khu rừng. Noah có chút lo lắng không muốn vào, nhưng Zara cho rằng nơi này có thể đang cất giấu lời giải cho những cái xác nằm rải rác trên hòn đảo. Nói xong cô gái liền mở cửa bước vào bên trong. Quay lại phía cậu thanh niên Pandu, trong lúc đang lạc giữa khu rừng, bất chợt nhìn thấy bóng một đứa trẻ chạy ngang qua.
Cậu ta nhanh chóng đuổi theo, nhìn thấy cô bé dừng lại đằng sau một gốc cây rồi bật khóc, bảo rằng mình muốn gặp mẹ. Nghĩ rằng chỉ là một đứa trẻ bị lạc, Pandu nhẹ nhàng tiến đến định trấn an. Bất ngờ một sợi xích từ đâu xuất hiện, quấn chặt lấy chân cậu ta rồi treo ngược lên cây. Chưa kịp hoàn hồn, gương mặt đáng sợ của cô gái kia liền hiện ra ngay trước mắt, khiến Pandu giật mình rơi mạnh xuống đất. Vừa ngước nhìn lên thì con ma đã đứng ngay trước mặt. Pandu sợ hãi chưa kịp định thần thì nó liền biến mất, sau đó từ đâu xuất hiện bò nhanh về phía cậu thanh niên, khiến cậu ta sợ hãi la hét thất thanh bỏ chạy. Trong lúc đó, Noah và Zara đang khám phá bên trong bệnh viện tâm thần. Ngay tại sảnh chờ trước cửa, họ đã phát hiện một bộ xương nằm dưới một chiếc đèn chùm bị rơi. Zara còn tìm thấy cuốn lịch ghi năm 2013, chứng tỏ nơi này đã bị bỏ hoang hơn 10 năm. Trên tường có treo một bức ảnh, chụp các bác sĩ cùng bệnh nhân từng điều trị tại đây. Zara thắc mắc vì sao một bệnh viện tâm thần lại được xây trên một hòn đảo hẻo lánh như vậy. Noah nói rằng trước đây từng nghe bố cậu kể lại rằng những hòn đảo vô danh không được đánh dấu trên bản đồ, thường dùng để cách ly những người mắc bệnh truyền nhiễm hoặc tâm thần. Rất có thể hòn đảo này chính là một trong số đó. Tiếp tục lục soát, Zara tìm thấy sơ đồ của tòa nhà, liền đề nghị đến phòng thiết bị để khôi phục nguồn điện, sau đó sẽ sử dụng loa phát thanh để liên lạc với nhóm bạn ngoài kia. Cả hai tiến sâu vào trong mà không biết rằng có một bóng ma đang phản chiếu trong tấm gương gần đó. Quay về phía hai cô bạn thân Nikki và Lathi vẫn đang bị lạc giữa khu rừng sâu. Bất chợt cả hai nhìn thấy Pandu đang ở phía xa. Lathi định chạy đến nhưng liền bị Nikki ngăn cản, cho rằng đó có thể là ma quỷ giả dạng. Bất ngờ vừa lúc đó, hồn ma cô gái trẻ từ đâu xuất hiện ngay sau lưng Pandu. Hai cô bạn sợ hãi nhận ra nó chính là thứ đã đứng trên nắp con tàu lúc nãy. Pandu nhìn thấy hồn ma thì kinh hãi hét lớn bỏ chạy, nhưng nó ngay lập tức đuổi theo, chặn ngay trước mặt, sau đó dùng một sức mạnh siêu nhiên đẩy văng Pandu vào một nhành cây nhọn, khiến cả cơ thể cậu bị xuyên thủng thành nhiều mảnh. Quay lại phía nhóm của Zara, đã thành công kích hoạt được máy phát điện trong bệnh viện. Bọn họ kiểm tra camera, phát hiện Nikki và Lathi đang đứng trước cửa, liền lập tức đưa cả hai vào bên trong. Hai cô gái run rẩy kể lại cái chết của ông thuyền trưởng và cả hồn ma đã tấn công Pandu bên trong khu rừng. Khi nhìn vào bức ảnh chụp tập thể treo trên tường, Lathi nhận ra cô gái trong ảnh chính là hồn ma đang theo ám bọn họ. Nikki tức giận trút hết sự việc lên đầu Noah, cho rằng nếu cậu ta không cố làm anh hùng đi vào trong rừng thì cả nhóm đã không rơi vào thảm cảnh này. Trong lúc hai bên còn đang tranh cãi, bên ngoài bỗng vang lên một tiếng động lớn. Noah chạy đến mở cửa thì phát hiện chính là Pandu. Bọn họ vội đưa cậu ta vào trong và cố gắng sơ cứu vết thương, thế nhưng tất cả đều đã quá muộn, Pandu đã chết từ trước đó. Noah hoàn toàn suy sụp, bật khóc tự trách bản thân vì quyết định của mình đã đẩy cậu bạn đến chỗ chết. Zara sau khi lấy lại bình tĩnh, liền cho rằng hồn ma cô gái trẻ bí ẩn kia chắc hẳn từng là bệnh nhân của bệnh viện này. Nếu không nhanh chóng tìm ra danh tính của cô ta, từng người trong số họ sẽ lần lượt mất mạng. Cả nhóm vì thế đã quyết định xem lại dữ liệu của đoạn camera cũ trước đây. Bọn họ sau đó phát hiện vào đêm 21 tháng 2 năm 2013, rất nhiều bệnh nhân cùng bác sĩ đang hoảng hốt bỏ chạy khỏi bệnh viện, dường như họ đang bỏ trốn trước một thực thể đáng sợ nào đó. Nữ quản lý bệnh viện vừa chạy đến sảnh, bất ngờ bị cái đèn chùm treo trên trần rơi thẳng xuống đè lên người, khiến bà ấy chết ngay lập tức. Đúng lúc cả đám đang chăm chú quan sát, hồn ma đáng sợ kia bất ngờ hiện ra ngay trước màn hình, khiến ai nấy đều giật mình hoảng hốt. Cho rằng bệnh viện này có che giấu một bí mật nào đó, 4 người liền đi vào phòng lưu trữ hồ sơ để tìm kiếm thông tin. Sau một hồi lục tìm, họ cuối cùng cũng phát hiện hồ sơ bệnh án của một cô bé tên Mala, được đưa vào bệnh viện từ năm 2003. Câu chuyện lúc này trở về quá khứ, Mala là một đứa trẻ sống trong gia đình không hạnh phúc. Bố của cô là một kẻ bạo lực, luôn trừng phạt Mala bằng những biện pháp mạnh bạo, mỗi khi cô làm điều gì đó không vừa mắt ông ta. Trong khi đó mẹ của Mala lại là một người nhu nhược, chỉ biết đứng ngoài mà không dám can ngăn. Mọi chuyện bắt đầu vào một ngày, Mala bị bố trừng phạt và trong lúc chống cự, cô bé đã vô tình cầm kéo đâm một nhát vào cổ người đàn ông, khiến ông ta chết ngay lập tức. Sau vụ việc, Mala đã được mẹ đưa đến bệnh viện tâm thần nằm trên một hòn đảo hoang. Bà ta còn ký giấy quyết định sẽ để cô bé ở lại đây suốt quãng đời còn lại. Mala hồn nhiên không hề biết những chuyện sắp xảy ra với mình. Thời gian trôi qua, cô bé vẫn ngày đêm mong mỏi mẹ trở lại hòn đảo để đón cô, thế nhưng đổi lại sự mong chờ ấy chỉ là nỗi thất vọng. Vài năm sau, Mala dù đã trưởng thành nhưng vẫn bị nhốt trong bệnh viện như một bệnh nhân tâm thần. Sự cô độc cùng cảm giác bị bỏ rơi biến cô gái trở thành một con người đầy nỗi oán hận. Nhìn thấy một bệnh nhân được tổ chức sinh nhật, Mala liền lao đến túm tóc và liên tục đập đầu cô ấy xuống mặt bàn, còn gào lên rằng nếu mình không có được hạnh phúc thì không ai ở đây được phép có nó. Sau sự việc, Mala bị bà quản lý đưa đến phòng tra khảo. Bà ta cho rằng nếu cô gái tiếp tục bạo lực như vậy thì cô đang đi trên chính vết xe đổ của bố mình và không xứng đáng được mẹ đến đón về nhà. Mala nghe đến đây liền cười lớn, hỏi ngược lại rằng nếu cô chết thì mẹ cô có đến nhận xác của cô hay không. Nhận thấy căn bệnh của Mala ngày càng nghiêm trọng, bà quản lý buộc phải đưa cô vào phòng cách ly, siết chặt tay chân vào 4 góc giường. Những ngày trôi qua, Mala chỉ biết gào khóc gọi mẹ trong tuyệt vọng. Cho đến một ngày, cô gái bằng cách nào đó đã tự tháo được dây xích. Thế nhưng thay vì bỏ trốn, cô lại quấn sợi xích quanh cổ rồi tự kết liễu đời mình. Thì ra sau tất cả, Zara nhận ra mẹ của mình mới chính là kẻ tàn nhẫn nhất.
Ngay từ đầu bà ấy chưa từng có ý định quay trở lại đây để đón cô. Mala sau đó tự sát và trở thành hồn ma đầy oán hận, quay trở về giết chết từng bệnh nhân và bác sĩ ở bệnh viện. Bởi trong mắt của cô, chính họ là những kẻ đã cướp đi cơ hội để cô được đoàn tụ với mẹ của mình. Sau khi xem hết đoạn video, Zara cho rằng thi thể của Mala vẫn còn trong bệnh viện. Nếu tìm được và chôn cất tử tế, linh hồn cô gái có thể sẽ được yên nghỉ, đồng thời lời nguyền trên đảo cũng sẽ chấm dứt. Sau khi thống nhất kế hoạch, Noah và Zara đến nhà xác để tìm thi thể của Mala, còn Nikki và Lathi đi tìm một chiếc xẻng để đào mộ. Khi kiểm tra trong danh sách hồ sơ, cả hai tìm thấy giấy chứng tử của Mala cùng một túi đựng thi thể, bên trong là một bộ xương đã phân hủy từ lâu. Cùng lúc đó, Lathi vào phòng thiết bị để tìm xẻng, trong khi Nikki đứng đợi bên ngoài. Bất chợt một bóng đen xuất hiện phía sau lưng Lathi. Đúng lúc đó Noah và Zara vừa đưa bộ xương của Mala ra ngoài hành lang, bảo Nikki mau mang xẻng ra ngoài vườn để tiến hành chôn cất. Cô gái bèn chạy vào trong để gọi Lathi, nhưng ngay khi cả hai vừa định bước ra, cánh cửa bất ngờ đóng sầm lại nhốt Lathi ở bên trong. Ngay lúc đó hồn ma của Mala từ đâu xuất hiện, chậm rãi tiến về phía Lathi. Cô gái hoảng loạn gào thét, trong khi Nikki điên cuồng đập cửa tìm cách mở khóa. Bất ngờ một thanh sắt nhọn đâm xuyên mạnh qua cánh cửa. Nikki chết lặng khi thấy thi thể của Lathi treo lơ lửng ngay trước mặt, với thanh sắc đâm xuyên qua đầu. Cô gái hoảng loạn định bỏ chạy, nhưng ngay lập tức liền bị hồn ma túm lấy chân và lôi đi mất dạng. Về phía Noah và Zara, chờ mãi vẫn không thấy hai cô gái trong nhóm xuất hiện. Vì lo lắng nên bọn họ bèn quay lại phòng thiết bị để tìm. Nhưng vừa đến nơi, đập vào mắt là thi thể của Lathi vẫn còn treo lủng lẳng trước cửa. Zara bàng hoàng bật khóc trong tuyệt vọng. Noah cố trấn an và bảo việc quan trọng nhất lúc này là chôn cất Mala, nếu không tất cả bọn họ đều sẽ bị cô ta giết chết. Về phía Nikki, tỉnh dậy đã thấy mình nhốt trong một căn phòng kín. Cô gái cố đập cửa kêu cứu nhưng nó đã bị khóa. Đúng lúc ấy Mala xuất hiện và từng bước tiến về phía cô. Trong lúc bị dồn đến đường cùng, Nikki vô tình nhìn thấy hai bình ga đặt ở góc phòng. Không còn đường lui, cô lập tức mở van để khí ga tràn ngập khắp căn phòng. Nikki lớn tiếng thách thức Mala, tuyên bố rằng nếu mình chết cũng sẽ cho nổ tung cả nơi này để kéo cô ta xuống địa ngục cùng mình. Thế nhưng ngay lúc Nikki chuẩn bị châm lửa, một sợi dây xích bất ngờ quấn chặt lấy miệng cô gái, khiến chiếc bật lửa rơi khỏi tay. Cả cơ thể Nikki bị nhấc bổng lên không trung. Mala liên tục tra tấn, xé toạc phần miệng của cô gái tách đôi khỏi cơ thể, khiến cô ấy chết ngay lập tức. Trong lúc đó, Noah và Zara đang bắt đầu chôn bộ hài cốt, bỗng một tiếng thét chói tai vang vọng khắp hòn đảo. Ngay lập tức cánh cửa một căn phòng gần đó bất ngờ mở ra. Chưa kịp phản ứng, Noah liền bị một thế lực vô hình kéo vào bên trong. Zara chạy đến thì kinh hãi khi thấy thi thể không còn nguyên vẹn của Nikki. Cô gái tuyệt vọng quỳ xuống van xin linh hồn của Mala tha cho Noah, bảo rằng mình hiểu nỗi đau mà cô đã phải chịu đựng suốt bao năm qua. Tuy nhiên mọi thứ sẽ sớm kết thúc và cô sẽ được đầu thai trong yên bình. Trong lúc đó, Noah bỗng ngửi thấy mùi ga nồng nặc khắp phòng. Cậu ta không suy nghĩ liền lao đến chụp lấy bật lửa rồi châm ngòi. Ngay lập tức cả tòa nhà nổ tung thành từng mảnh. Zara đau đớn nhìn khung cảnh trước mắt đang chìm trong biển lửa, bao trùm lấy xác của những người bạn mà cô yêu quý. Sáng hôm sau, một đội cứu hộ đã được cử đến hòn đảo. Sau quá trình tìm kiếm, thi thể của tất cả nạn nhân lần lượt được đưa ra ngoài và chỉ Zara là người duy nhất sống sót. Cô gái sau đó trở về nhà trong vòng tay ấm áp của mẹ. Tưởng chừng mọi thứ đã kết thúc, thế nhưng một khung cảnh cuối phim đã để lộ những bức vẽ trẻ con dán đầy trong phòng của Zara, báo hiệu rằng cô đã hoàn toàn bị linh hồn của Mala chiếm giữ cơ thể. Thông điệp của bộ phim như muốn nhắn nhủ một điều, rằng đừng bao giờ cãi lời cha mẹ nếu không muốn bản thân nhận lấy hậu quả thích đáng. Bộ phim đến đây cũng đã hết. Bạn có suy nghĩ gì sau khi xem? Hãy để lại bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.